Chúng tôi đã có một cái chương trình là rất là quan trọng. Ở đây có ai biết MC Tố Nga không ạ? Tố Nga thời xưa, MC Tố Nga cũng là cho đóng góp trong chương trình. Có một người giơ tay lên đóng góp trong những chương trình từ thiện là rất nhiều. Và cũng rất là đau buồn là MC Tố Nga cũng đã qua đời với một cái bệnh là rất là hiếm. Thành ra là ngày hôm nay chúng tôi xin được hân hạnh mời cô con gái của Tố Nga là Virginie. Bonjour Virginie. Bonjour. Cô không có nói tiếng Tây phải không ạ? Oui, on va donc c'est ni sư. Oui. Ni sư có lại nhà thương thăm chị Tố Nga phải không ạ? Vâng, như vậy là cũng rất là cảm động. Donc c'est très ému, très émouvant que ni sư était venu voir votre mère, Madame Tố Nga. Madame Tố Nga bị một cái bệnh mà mình có thể nói nôm na đó là bệnh bò điên. Một cái bệnh đó là rất là hiếm có, và muốn chữa khỏi cái bệnh đó thì thứ nhất là các nhà khoa học phải biết ai có những cái bệnh đó. Là ở bên Pháp này chỉ có 5 gia đình mà có cái bệnh đó trên mấy triệu người, và chưa có ai lập ra một cái hội 5 gia đình đó. Donc je viens de parler que cette maladie a touché seulement 5 familles identifiées en France sur des centaines de familles. Peut-être vous ne savez pas. Et aujourd'hui, Virginie, en mémoire de sa maman Tố-Nga, essaye de monter une association, et cette association dont le but est de trouver les personnes victimes de cette maladie. Donc cette association que vous avez, que vous voulez faire connaître, bon, je vais vous laisser parler. Bonjour, désolée, je parle pas vietnamien. Maman est décédée en mars de l'insomnie fatale familiale. Désolée, je suis un peu émue. Elle venait faire les présentations à des après-midi avec vous. J'ai lancé une association pour faire connaître la maladie, parce que c'est une maladie héréditaire. C'est pas contagieux, mais c'est dans ma famille. C'est de la famille de Creutzfeldt-Jacob, et il n'y a que 5 familles en France. Et maman en est morte, et mon frère il est mort aussi, et ma tante aussi. Donc en sa mémoire, j'ai lancé NeuroIFF France pour trouver un traitement pour sauver maman, enfin sauver la famille, ma sœur. Et en fait, on a besoin d'adhérents parce que l'association elle a des frais, etc. Mais il faut que je trouve des familles qui ont la maladie pour être sûr de quand j'aurai un traitement, on peut faire la recherche sur ces personnes-là. Et je sais que maman, elle était très aimée, elle adorait venir ici, et j'ai monté cette association pour maman. Donc je voulais juste vous en parler, grâce à Monsieur Nguyen qui a bien voulu que je vienne vous parler. Voilà, désolée, je suis un peu émue. Voilà. Vâng, thì quý vị cũng thấy đó là cái ý muốn ra mở một cái lập một cái hội, một cái để mà tìm về cái căn bệnh này, để mà có cái phương pháp chữa trị, thì đó là chị đang tìm những cái người mà có thể đồng hành. Thì đó là trước tiên mình làm một cái gì cũng phải có tiền. Thành ra quý vị nào mà có lòng đó để nghĩ đến những cái chuyện mà bất ngờ nó có thể xảy ra, nó có thể gặp Virginie. Donc aujourd'hui, votre présence ici, c'est juste faire connaître l'association. Et l'association, donc vous allez distribuer des tracts. En fait, j'ai des flyers en français et en vietnamien qui expliquent la maladie, qui expliquent les objectifs de l'association et qui expliquent aussi comment adhérer. Et je vais vous laisser nos cartes de visite si jamais vous voulez nous contacter, si vous avez des questions, si vous avez des gens dans votre entourage qui ont peut-être des symptômes, si je peux les aider, parce que je me suis occupée de maman jusqu'à son dernier souffle à l'hôpital, et je sais exactement comment aider les familles qui seraient touchées. Chị Tố Nga cũng là một MC ca sĩ mà chúng tôi cũng đã quen thuộc là cách đây cũng là rất lâu, mười mấy năm rồi. Thì chị Tố Nga cũng đã hoạt động với chúng tôi, và chị Tố Nga ra đi son décès. C'était en mars 2023. Elle s'est battue contre la maladie pendant 1 an. Normalement, quand vous déclarez, vous avez 6 mois, 1 an pour vivre.
Chị Tố Nga là hoàn toàn không trước đó đã có il y a son votre frère qui est décédé. Mon grand frère il est décédé il y a 22 ans et sa sœur cadette elle est morte en 2021 de la même maladie. Cái bệnh này không có lây, nhưng mà cái bệnh này là một cái bệnh di truyền, di truyền công nghệ hereditaire. Thành ra là chúng ta ở đây chúng ta đứng cạnh rồi không có gì đáng sợ cả, mà trái lại sự hiện diện của chúng ta có thể đem được tinh thần cho hội. Je voulais dire, je suis ému aussi. On a monté un conseil scientifique avec des neurologues renommés de la Pitié-Salpêtrière, Alexandra Dur, le docteur Brandel, le docteur Haïk, et on attend la validation pour un essai clinique pour essayer de trouver un traitement pour sauver les personnes. Si on trouve un traitement pour cette maladie, on peut aider Alzheimer, on peut aider Parkinson, parce que c'est des mécaniques à prions qui sont similaires. Donc c'est pour ça que j'ai un espoir, même si on est très peu de familles, on peut aider d'autres maladies qui sont bien plus connues que celle-ci. Thành ra là hiện tại là bước đầu là mình lập một association, một cái hội ta, và để khám phá để sau này là chúng ta có biết là tại vì cái bệnh này les symptômes sont pas de sommeil profond, nghĩa là ngủ những cái triệu chứng đầu tiên đó là ngủ không có được ngon giấc, pas de sommeil profond, từ từ không đi được nữa, giờ là mất có thể sinh hoạt, mất tất cả sự sinh hoạt, và từ sau đó là chỉ có chết thôi. Thành ra là bước đầu tiên đó, và do cháu Virginie lập ra cái này là để cho khuyến khích cho mọi người biết đến là có một căn bệnh như vậy, và cái căn bệnh đó c'est les enfants peuvent toucher depuis plus jeune âge, c'est ça? Alors en fait, ils disent que ça se développe vers 52 ans, mais mon frère il est mort à 19 ans et il y a des personnes qui le déclarent plus tôt. Mais on fait de la recherche, on essaie de comprendre pourquoi. Il y a des gens qui déclarent plus jeunes, mais en moyenne c'est à partir de 52 ans. Maman elle est morte à 63 ans et Tati Maï elle est morte à 57. Vâng, thì bon, maintenant vous allez distribuer les tracts, những cái truyền đơn, những cái có thể đưa đến quý vị để quý vị biết, và nếu mà quý vị có thể nghĩa là adhérer dans l'association pour connaître, pour entendre parler de cette maladie, và sau đó quý vị muốn đóng góp hay quý vị muốn xúc tiến trên những cái việc này thì quý vị liên lạc với thẳng hội, chứ không phải là bữa hôm nay. Bữa hôm nay là cho từ thiện, cho chùa Tịnh Độ, chúng còn hiểu cái chuyện đó, nhưng mà cái này là chỉ để một cái sự sinh hoạt. Thì đây 5 phút thay vì cô Virginie hát một bài thì cô Virginie dùng 5 phút để nói đến cái bệnh của mẹ cô là chị Tố Nga mà chúng ta được quen biết, ni sư cũng đã quen biết. Donc voilà. Et Merci Caban. je vous remercie, je vous souhaite beaucoup de courage à vous. J'ai été à vos obsèques, c'est à cet instant-là que j'ai pu connaître la fille de Tonga, c'est de vous-même. Donc merci de votre présence et en tout cœur avec vous. Tout cœur. Merci, merci anh chị Nhĩ Oxy. Cho phép tôi nói thêm một câu cho cô Virginie là cô cũng đã đóng góp 2 vé, đã ngồi đó để dùng ẩm thực để ủng hộ chùa Tịnh Độ.